Con tên là Bùi Xuân Sáng. Năm nay con 7 tuổi. Con học tại trung tâm Tây Hồ. Ý tưởng của con robot này là khi cách ly xã hội trong đợt dịch để hạn chế tiếp xúc giữa người với người, con nghĩ ra robot này để chuyển đồ thay cho người giao hàng. Robot này sử dụng 2 servo, 1 CPU và công tắc. Hãy cùng xem robot hoạt động nhé. Chú robot của con hoạt động như sau. Đây là servo phía trên. Servo phía trên có nhiệm vụ nâng hàng. Đây là servo bên dưới. Servo bên dưới có nhiệm vụ chuyển hàng. Servo bên trên hạ hàng xuống. Và 2 servo quay lại về vị trí ban đầu. Chú robot của con lập trình như sau. Đầu tiên là lệnh while. Sau đó con dùng lệnh servo hoạt động trong vòng 0,6 giây, giúp chú robot chuyển hàng từ bên trong sang bên ngoài. Tiếp theo con dùng lệnh servo. Servo của chúng ta hoạt động trong vòng 0,5 giây. Lúc này servo sẽ rút cánh tay hạ xuống. Sau đó con người sẽ nhận hàng. Sau khi con người nhận hàng xong, cánh tay robot trở về vị trí ban đầu. Tiếp theo con sử dụng nút bấm để điều khiển chú robot của con. Vừa rồi là phần thuyết minh lập trình chú robot của con. Cảm ơn mọi người đã theo dõi.